Rồi, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ nói câu chuyện là viết mới biết nha. Giới thiệu sơ về Sơn chút xíu. Mình tên là Huỳnh Vĩnh Sơn. Mọi người hay gọi mình là Soái Ăn Chay. Giới thiệu về mình thì đơn giản lắm. Vì cuộc đời mình chỉ có biết viết thôi. Mình có nhiều năm mình chấp hành triệt để thông điệp 5V ha, chỉ viết thôi. Mình viết quảng cáo, sau đó thì mình viết sách, rồi sau đó thì mình mở lớp, mình viết giáo án cho nó, thỉnh thoảng viết về mình, và cuối cùng là mình làm mọi thứ còn lại về việc viết. Mỗi khi ai đó cần một ý tưởng hay là cần hãy viết thật hay đi thì mọi người sẽ tìm đến Sơn. Thì đến nay thì Sơn có cũng mười mấy năm mình lăn lộn với cái gọi là ý tưởng và chữ nghĩa trong ngành quảng cáo, truyền thông. Bên cạnh cái việc là viết sách thì Sơn có làm những cái dự án sáng tạo để chỉ đơn giản là mình muốn vui chơi thôi. Và nhân dịp hôm nay với chủ đề này thì Sơn mong là mình có thể mang tới những cái dự án mà nó giúp cho Sơn nhận ra rằng mà mình cứ tưởng là tiếng Việt nó chỉ có nhiêu đó thôi, dòng qua dòng lại cũng có bao nhiêu các bạn chữ cái thôi, nhưng mà thật ra khi mà càng thử nghiệm với nó, càng chơi với nó, càng vui với nó thì mình thấy là thật là kỳ diệu. Tiếng Việt càng xài càng nhiều. Rồi thì hôm nay ở Sơn mình có một chút thời gian với nhau thì Sơn chia sẻ với các bạn 5 dự án của mình, đều là những dự án sáng tạo cá nhân thôi. Đó là những cái nỗ lực Sơn phá nghịch ngợm với chữ nghĩa từ năm 2020 đến hôm nay nha. Rồi, mình sẽ vô dự án đầu tiên. Dự án này tên là Chưởng Trên Từ. Rồi, chưởng trên từ là gì các bạn? Chưởng trên từ. Rồi, nguồn cảm hứng nó thật là đơn giản. Sơn đi ngoài đường và Sơn thấy rất nhiều chữ, thì tại bản thân mình là copywriter mà mình sẽ để ý tới chữ nghĩa nhiều hơn người khác. Như vậy thì bên cạnh nhìn billboard, nhìn này nọ mọi thứ thì Sơn cũng hay nhìn những cái chữ nó nguệch ngoạc trên tường, và bỗng nhiên một lúc nào đó một vài cái chữ trong đó nó gọi Sơn để Sơn làm một cái ý tưởng cho nó. Rồi, mình có 3 mảng tường. Thì mảng tường đầu tiên, một hôm Sơn đi ngang có mảng tường kia đẹp lắm nha, rất dài, rất đẹp, trắng, sang tất cả mọi thứ. Nhưng mà bỗng nhiên Sơn thấy có một cái dòng chữ là cấm vẽ bậy trên đó. Và đối với Sơn cái dòng chữ đó là cái thứ bậy nhất ở trên bức tường đó. Thì mình đặt câu hỏi là vậy mình có cách nào làm cho nó thú vị hơn không, hay hơn không? Cái khởi phát nó đơn giản như vậy thôi. Thì Sơn cùng với bạn Max ở Hà Nội thì Sơn quyết định là có một cái idea là hãy biến cái chữ đó thành một cái tác phẩm đi, graffiti. Thì ban đầu nó là một cái dòng chữ rất là dài ha, rồi sau đó thì rút lại chữ không, còn như thế thôi, và cuối cùng là để chữ ba bậy bên trong cái không luôn ha, như một biển cấm. Rồi thì đó là bản tường đầu tiên, có nghĩa là Sơn thử biến cái chữ nguệch ngoạc đó thành một cái artwork xem nó như thế nào. Mảng tường thứ hai thì một ngày đẹp trời mình cũng như bao nhiêu người thôi, mình sẽ gửi xe, mình lấy xe ra vô. Như vậy thì bỗng nhiên hôm đó Sơn nhìn cái chữ khóa cổ xe và bỗng nhiên Sơn không muốn nhìn nó như chữ nữa. Sơn thấy khóa nó có khóa kìa, cổ nó có cổ kìa, thì mình làm được gì không ta? Mình có thể cho cái thông báo này một cái hình hài nó thú vị hơn không ta? Mà cuối cùng là đây là cái hình đã làm ra. Thì đây là mảng tường ở quận 2, ở một cái con hẻm nhỏ trên Trần Não. Như vậy đó thì mình sẽ nhân hóa cái chuyện chiếc xe của mình, tại chiếc xe mình rất là yêu thương mà, biến nó thành như là một cái con như nó luôn, và nhắc mọi người là hãy khóa cổ xe. Rồi thì gần đây sau một năm thì bạn Sơn chụp hình gửi Sơn coi, Sơn thấy rất là vui ha. Màu nó hơi xuống chút xíu, nhưng mà bỗng nhiên thấy nó vẫn đường phố. Rồi, mảng tường thứ ba các bạn, tường thứ ba. Có một cái chữ xuất hiện ở ngoài đường nhiều lắm, đó là chữ này. Và Sơn thấy nó thật là ghê, Sơn thấy nó hơi phô chút xíu. Nhưng bỗng nhiên khi mà Sơn thử nói lái lại, Sơn thấy nó hết phô. Rồi, và đây là mảng tường thứ ba trong dự án này, cái đấm. Sơn kết hợp với artist Hoàng Người Đá. Rồi, và vừa rồi Sơn mới dẫn nhanh các bạn đi qua 3 bức tường. Mình cùng nhau coi một cái video nha. Đây.
Sau cái đợt chơi giỡn này á, thì Sơn cũng nhận ra được một vài điều ha. Thì điều đầu tiên là khi muốn làm mới chữ, mình hãy thử tìm cho nó một không gian mới. Và cái điều thú vị là khi mà làm á, thì mới thấy rằng á, khi mình làm được như vậy thì bỗng nhiên cái chữ mới đó của mình á, nó có thể quay lại và nó làm mới luôn cái không gian đó luôn. Và điều cuối cùng là ok, đôi khi một cái chữ để lên nó hơi thường, nhưng nếu mà mình biết làm điệu, làm màu cho nó thì nó cũng sẽ rất thú vị và mọi người sẽ chú ý tới nó. Rồi, cùng nhau nhìn sơ lại ha, 3 mảng tường. Rồi. Và đó là dự án đầu tiên của phần này. Rồi, mình đến với dự án thứ hai. Dự án này tên là chữ ơi hình nè. Mọi thứ nó xuất phát từ một thói quen Sơn có khá là lâu. Có nghĩa là ok thì thường là mình sẽ hay tự động viên mình bằng những cái câu code tiếng Anh hay là những câu thành ngữ tục ngữ. Như vậy còn ban đầu Sơn cũng như vậy, nhưng sau đó Sơn thấy chán quá. Sơn thấy hình như cuộc sống riêng của mình không ai hiểu nổi. Cho nên thôi Sơn tự viết câu trấn an Sơn luôn. Như vậy. Đó thì Sơn làm, có lúc Sơn viết tiếng Anh, có lúc Sơn viết tiếng Việt, có lúc Sơn viết về tình yêu, có lúc viết về sáng tạo, lúc viết lách, tất cả mọi thứ. Những cái điều mà Sơn đang quan tâm, những lúc mà Sơn vui nhất, những lúc buồn nhất, tất cả mọi thứ Sơn viết rất là nhiều câu. Sơn tự viết, tự đúc kết cho chính mình thôi. Rồi, và Sơn nghĩ là nếu vậy tại sao mình không biến nó thành một cái loại sách mà ít nhất là ở Việt Nam mình Sơn không thấy có. Sơn tạm gọi nó là sách treo nha. Sách treo là làm sao? Quyển sách này nó chỉ có 20 trang thôi. Có nghĩa là mỗi trang thật ra là một cái poster A3. Nội dung là ok, những cái câu mà mình tự động viên mình, cũng như là mình gửi đi ra ngoài kia cho những anh em làm sáng tạo khác, chẳng hạn như vậy. Rồi, và mỗi câu như vậy thì Sơn sẽ kết hợp với lại là một lettering artist, hay là một designer để làm nên những cái typography poster. Thì ví dụ đây là câu đầu tiên: yên tâm sẽ thất bại. Sơn thấy thì đúng là thất bại kinh dị thiệt, nhưng mà một người dù tuyệt vời cách mấy thì thật ra cả cuộc đời nhìn lại á, thì số lần mình thất bại vẫn nhiều hơn số lần mình chiến thắng. Và khi mà Sơn gửi câu này ra thì ngộ một cái là bạn bè những người xung quanh Sơn đều thấy là trời, công nhận đọc câu này xong thấy yên tâm với sợ. Thấy hết lo luôn. Đây, một câu hỏi mà mọi người hay tìm đến Sơn đó là ok Sơn ơi, bây giờ mình có thể bắt đầu nghề editor ở năm 30 tuổi được không? Năm nay mình 27 tuổi rồi, mình có làm copywriter được không? Mình có trễ quá hay không? Thì Sơn hay nghĩ là thì đúng rồi, nếu mình nhìn năm nay hay năm sau thì là hơi trễ. Nhưng nếu mà mình nhìn 20 năm nữa thì mình không thấy ai trễ cả, mình chỉ thấy một người đã bắt đầu thôi. Thì thế là Sơn viết câu này ha. Sớm hay muộn đều là mới bắt đầu. Đây là một cái nỗi sợ nữa mà dân sáng tạo rất hay bị. Đó là ok, tôi có đang đi sai đường không? Tại sao tôi không bằng ai đó? Chúng ta rất hay so sánh với nhau. Đó thì thật ra là mỗi người một đường thôi. Chim bướm sâu bọ gì tất cả mọi thứ. Chúng ta không giao nhau nhiều lắm đâu, và mình sẽ đi con đường của mình. Hay là câu này: I will but I will. Đó, Sơn thử chơi tiếng Việt với tiếng Anh thôi. Đúng nè. Những lúc mà mình sắp thuyết trình một cái ý tưởng, những lúc mà mình sắp làm một điều gì đó mới thì thật ra nó rất căng thẳng. Cái sự sướng thì đúng là sướng thiệt, nhưng bên trong đó nó có một cái sự bó quýu nào đó, và Sơn muốn nói ra thôi. Ok, đúng, hãy chấp nhận cái sự quýu của mình đi, nhưng mà I will but I will. Rồi, thì khi mà lăn vô làm dự án này thấy đơn giản nhưng mà nó cũng ngốn của Sơn hết 1,5 năm. Thì Sơn thấy là ok, nào giờ mình hay tìm đến với thành ngữ tục ngữ, nhưng bây giờ khi mà mình xét một cái bối cảnh mới, một cái nghề mới, đúng không nè, nghề quảng cáo, nghề sáng tạo, nghề truyền thông là một nghề mới, thì đôi khi biết đâu chúng ta cần sáng tạo những cái lời động viên mới. Và thật ra mình đọc những câu của người khác viết thì mình hoàn toàn có thể tự viết những câu cổ vũ cho chính mình. Sơn thấy không ai động viên mình tốt bằng chính mình cả. Rồi, và đó là cái dự án thứ hai. Rồi, dự án thứ ba tương tự, nó cũng là một cuốn sách. Dự án này tên là Ê có khi nào, một cuốn sách Sơn ra cách đây 2 năm. Thì với Sơn thì sáng tạo á, nó chỉ đơn giản là nét màu cá nhân thôi. Ngày nào còn giữ được nét màu đó thì mình còn sáng tạo. Thì một trong những cái nét màu cá nhân Sơn thấy khá rõ ở bản thân mình đó chính là cái việc Sơn rất khoái nghĩ ngược. Thì Sơn bắt đầu thử viết một vài câu và đều bắt đầu bằng cái tiếp đầu ngữ là Ê có khi nào. Ê có khi nào tiền mình xài là do ông bà ở dưới đốt lên không? Tại sao mình tự tin quá vậy? Tại sao mình tự tin là mình đốt xuống cho ông bà? Biết đâu tiền mình đang xài là ông bà dưới đốt lên thì sao? Đó, thì từ một câu này thấy vui quá thì tiếp tục nghĩ thêm nhiều câu nữa. Sơn không nào ngờ là trong vòng 2 năm Sơn viết được 2.000 câu. Và khi Sơn đưa cho bạn bè coi thì ai cũng thích cả, thấy là một góc nhìn rất là mới. Rồi, và chính vì vậy cho nên là Sơn không thể nào tìm được nhà xuất bản cho nó. Có nghĩa là khi Sơn tìm đến những nhà xuất bản lớn thì Sơn đều nhận được sự từ chối cả. Mọi người nói là cuốn này nội dung nó có mỏng quá không? Người ta sẽ tới coi, người ta cười, xong rồi người ta không mua. Đó thì Sơn tìm tới những nhà xuất bản nhỏ, và may sao thì Sơn tìm được tới YouBook, một nhà xuất bản siêu nhỏ và siêu có tâm, và họ rất là máu me với ý tưởng.
Các bạn hai bên rất là hợp nhau và thế là lau nhau làm thôi. Và đây, cuối cùng thì quyển sách ra đời ha, quyển sách nhỏ nhỏ con thôi, size A5, tên nó là vẫn là Ê có khi nào. Ê có khi nào đánh son là để nụ hôn có màu không? Ê có khi nào đôi môi là huynh khí? Ê có khi nào á bút mát là để lưu lại những trang web hay, bổ ích mà mình không bao giờ xem lại không? Ê có khi nào hoàng hôn là bình minh của màn đêm? Ê có khi nào ngoại tình vì chuyện nội tình? Ê có khi nào tủ lạnh là nơi ấm áp nhất không? Rồi, sau đó thì lần đầu tiên trong đời Sơn được thấy chữ chơi với chuyển động là như thế nào. Quyển sách có một số trang ha, kết hợp với công nghệ AR, bằng scan vô thì nó sẽ pop ra, rất là dễ thương. Ê có khi nào máy chụp ảnh mà toàn chụp em? Rồi, và lần đầu tiên sẽ được thấy là chữ của mình được biến thành phụ kiện và nhiều những món nhỏ nhỏ khác nữa. Mình biến nó thành pin nè, đó, mỗi cái pin sẽ có một câu. Rồi ok, những cái postcard nhỏ nhỏ, rồi dây đeo, tất cả mọi thứ. Nên lần đầu tiên Sơn thấy là một quyển sách nhỏ rất là khùng, toàn là câu hỏi thôi, và được đóng gói rất là tốt, và nó mang tới nhiều trải nghiệm trực tiếp cho người xem, một cái rất mới với Sơn. Rồi thì với dự án này á, Sơn nhận ra rằng công nhận sách thì đúng là ok. Nào giờ mình hay nghĩ tới sách là những cái lời vàng ý ngọc, lời hay ý đẹp. Nhưng mà ở trường hợp này thì Sơn nghĩ không. Sơn sẽ làm một quyển sách mà nó không cần phải cố dạy ai một điều gì cả, chỉ toàn là câu hỏi thôi. Câu trả lời quan trọng nhất là của độc giả. Và Sơn cũng nhận ra được rằng một cái tiếp đầu ngữ ê khi nào này nó có một cái sức mạnh rất ghê gớm. Mỗi khi mà ai đó mà đã lỡ dại đọc cuốn này rồi á, thì thường sau đó khoảng vài ngày là họ không có gỡ được cái câu này ra luôn, và thế là họ sẽ viết rất nhiều câu và gửi cho Sơn. Sơn chưa bao giờ ra một quyển sách mà Sơn nhận được rất nhiều những cái đóng góp từ mọi người như vậy. Sơn hay nhớ một vài câu, chẳng hạn như là ê có khi nào chơi buồn nhất là chơi vơi không? Vậy. Rồi ê có khi nào nhịp tim của mình á là đang countdown tới ngày chết không? Và đó hoàn toàn là những câu của mọi người gửi cho Sơn. Rất là hay hơn Sơn nhiều. Rồi thì đó là dự án thứ 3. Ok, quyển sách ê có khi nào. Và đây là và đây là dự án thứ 4, tên là Giang hồ chính tả. Thì ok, thì Sơn là người viết mà, cho nên là Sơn sẽ chú ý tới chính tả hơn chút xíu. Sơn cũng thấy là sao bây giờ mọi người hay sai chính tả quá ta, có cái nào nhắc khéo không? Đó, thì Sơn và một học trò của mình mới nghĩ tới cái chuyện là tại sao chúng ta không thử rap một bài ta. Rồi và thế là bài nhạc này cũng cũng gần cả năm thì mới ra đời, tên là Giang hồ chính tả. Rồi, Sơn sẽ dẫn các bạn đi qua một vài cái chữ mọi người hay sai ha. Đây là một vài cái đây là cái storyboard của nó. Chỉnh chu nè. Đó, mình viết chỉnh chu là mình không có chỉnh chu ha. Rồi viết suôn sẻ là đời mình khó suôn sẻ. Mình cứ viết sáng lạng là đời mình không sáng lạng. Maximin with sói ăn chay. Tóc nấu chữ sao câu, dám mặc chữ thật lâu, giữ tình yêu tiếng Việt dẫu có đi về đâu. Anh em mình là giang hồ chính tả, viết nhiều đọc mãi mới luyện thành chánh quả. Peace. Rồi, chào các bạn. Đây cái teaser thôi. Rồi thì trong quá trình làm, thật ra trong dự án này cái người cực nhất chính là cái bạn học trò của Sơn, hai bạn Minh và Maximin. Thì sau khi làm xong, Sơn mới thấy là công nhận mọi thứ á, nếu mình chịu khó nghĩ thì dù vấn đề có nhạy cảm tới mấy, nó sẽ luôn có một cách đủ khéo léo để nói ra. Bởi vì thật ra cái chuyện tuy là mình thấy cái chuyện sai chính tả có vẻ nó đơn giản, nhưng thật ra nếu người ta đã biết là sai rồi thì người ta đã sửa rồi. Cho nên thật ra là rất dễ chạm tự ái. Và Sơn rất là mừng vì Sơn và nhóm đã chọn cái cách là ok viết rap này. Đó là vì khi mà dùng ngôn ngữ rap á, Sơn thấy mọi người đón nhận dễ dàng hơn. Sơn cảm giác như là nó đỡ đau lòng hơn những cái dấu mực đỏ phê của thầy cô ngày xưa vậy. Rồi, dự án thứ 5 tên là Hùng Hổ. Năm nay á, là năm Dần, và Sơn thấy rất là vui vì mọi người chơi chữ rất là nhiều. Đúng nè, và mọi người sẽ chơi vô cái chữ dần đó. Chẳng hạn như là chúc bạn dần sang, dần giàu, dần khỏe, chẳng hạn như vậy. Sơn thấy rất là dễ thương. Nói chung là mọi người chơi chữ là Sơn vui rồi. Đó thì ok, Sơn nghĩ là nếu vậy thì nếu là mình á, thì mình sẽ chơi kiểu gì cho nó vui hơn ta. Rồi thì bỗng nhiên Sơn nghĩ tới một cụm từ đơn giản thôi là hùng hổ.
Khi mà nhìn kỹ vào chữ hùng hổ các bạn, hùng hổ là từ Hán Việt, đúng không? Đó, và chữ hùng đó, thật ra nó chính là con gấu đó các bạn. Nghĩa gốc của nó là con gấu, chẳng hạn như là chòm sao đại hùng hay là anh hùng á, thì chữ hùng nó là con gấu. Vậy nên hùng hổ thật ra bỗng nhiên nó là một cặp đôi gấu và cọp. Thế là Sơn cùng với bạn ạt của mình lên những phát thảo đầu tiên. Rồi, và từ đó sự thử trổ ra một vài cái cách nói, chẳng hạn như là hùng hổ đi ngủ để deadline thức. Vì Sơn thấy là trong ngành sáng tạo mình thì có nhiều bạn bị deadline dí không có ngủ được, thì thôi chúc mọi người là hùng hổ đi ngủ thôi. Hùng hổ nghỉ việc làm lại cuộc đời. Đôi khi một cái công ty nó đuối quá rồi các bạn, đúng không? Cố gắng ở lại thì cuối cùng cũng phải đi chữa tâm lý thôi. Thôi nghỉ đi, chúng ta cùng nhau làm được cuộc đời. Hay là nó có thể rất đơn giản là hùng hổ xin lỗi thôi, lỗi sẽ bỏ qua cho mình. Và cái ý tưởng này Sơn tự hỏi là nếu mà mang ra ngoài đời thiệt á thì mình có thể làm gì, và bỗng nhiên mình nhớ ra một cái medium, một cái dạng thể, đó là hình xăm dán đó các bạn, hình xăm tạm á. Và in ra cặp đôi hùng hổ này cũng rất là dễ thương. Rồi, 5 hổ, Sơn chúc các bạn hùng hổ nha. Rồi, mình cùng đảo mắt nhìn sơ lại 5 cái dự án hôm nay Sơn mang tới các bạn nha. Đó. Và 5 dự án hay là 50 dự án đi nữa thì Sơn thấy là cái bình diện sáng tạo vẫn còn rất là rộng, còn rất nhiều những cái ngóc ngách của tiếng Việt mà Sơn cũng chưa chạm vô, và biết đâu các bạn có thể chạm vô thì sao. Nè, Sơn thấy chữ nghĩa nó cũng có nhiêu đó thôi. Nhưng mà nếu mình biết cách làm mới nó từ những cái cũ thì thật ra nó sẽ luôn luôn mới. Đúng không? Viết mới biết. Rồi, cái mới nó đến từ đâu? Thật ra rất nhiều những cái mới mà Sơn đang làm ngày hôm nay, Sơn thấy nó đều đến từ cái cũ cả. Nên bỗng nhiên cái cũ nó là gia tài, nó là nguyên liệu, nó là nhiên liệu cho mình làm mọi thứ. Người làm sáng tạo tuy là làm ra cái mới, nhưng toàn bộ cái sự kết nối là đều kết nối với cái kho dữ liệu của nhân gian ở trong đầu mình cả. Đó, thì cái gọi là nguồn cảm hứng có thể nó sẽ rất gần gũi. Đôi khi là những thông điệp tai nghe, những lối nói, những người cộng sự, những cái suy nghĩ, rất là nhiều thứ. Từ những cái cũ đó mình lật ngược lại, mình cho nó những góc nhìn mới, mình cho nó nhiều năng lượng hơn, thì biết đâu cái mới nó sẽ ra đời thì sao. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.